Em vô em xin nè. Cái này á, ở Mỹ á, mình không có vô đất người ta đàn được, mình không có vô đất người ta tự động mình vô nha, mình có đi trên đường mình mắc đái mình không vô đất của người ta mình đái nghe nó bắn mình đó. Cái này là em hỏi xin, em hỏi xin chủ nhà nha, chủ nhà quá trời bắp luôn rồi. Cái này là hỏi xin mới dám vô nha. Đó, giờ cái bắp là bự rồi cho anh chị em coi nè, bắp bự nè. Ồ trời, cái bắp nó bự nè anh chị. Thôi bạn trái nữa, xin trái nữa anh đi. Đó chủ nhà, cái này wow. Nhà cái này là chủ nhà ra hái cho mình luôn nè mọi người. Chủ nhà ở đúng là ở Mỹ thấy dễ thương ghê không? Mình xin mình có miệng mình ở xin chứ mình đừng bước vô nhà ta nghe người ta bắn mình đó. Đó, chủ nhà hái đây. Chủ nhà cho nhiều quá trời nè, thấy chưa? Bắp ngọt nha mọi người, bắp rất là ngọt nha, bắp ở đây rất là ngọt nha.